Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo đã cảm nhận được một luồng khí tức quen thuộc giống như sư tỷ Mã Tiểu Đào đã mất tích cách đây không lâu. Tuy nhiên, hắn chưa thể chắc chắn bởi người kia trùm khăn che mặt và mang theo hơi thở hắc ám. Hoắc Vũ Hạo rất nhanh có câu trả lời cho thân phận cô gái thần bí kia bởi nàng là người dẫn đội của Thánh Linh Tông. Ngay sau đó, tông môn này sẽ ra sân chiến đấu cùng Học viện Thiên Đô. Tuy nhiên, dựa vào thực lực tà ác thuộc về Tà Hồn Sư thì chiến đội Thánh Linh Tông không hề kiêng dè gì hạ sát hai tuyển thủ của đội đối phương và giành chiến thắng. Cuộc thi này cũng chấm dứt giai đoạn 1 của kỳ thi. Không lâu sau, Đại lục thanh niên cao cấp Hồn Sư Đại Tái đã bước vào vòng thứ 2 với 84 đội ngũ tranh tài. Vòng đấu này có tính chất gay gắt hơn so với vòng đầu tiên bởi vì nó sẽ loại bỏ hơn một nửa số đội còn lại, chỉ còn 42 đội đi tiếp. Lần này, đối thủ của Đường Môn là Thiết Kiếm Môn, một chiến đội không chỉ mạnh về một chiến thuật mà còn nổi bật với khả năng sử dụng hồn đạo khí. Ngay khi trận đấu bắt đầu, tuyển thủ của hai đội ra sân là Từ Tam Thạch và một mỹ nữ xinh đẹp tên Vương Trình Tích. Hoắc Vũ Hạo thấy đối thủ cũng thầm than, chẳng lẽ bọn họ đã nghiên cứu về chúng ta nên mới phái mỹ nhân ra đối phó với Tam Sư Huynh sao? Chiến đấu vừa bắt đầu, Từ Tam Thạch đột nhiên cảm giác trên người mình có chút cứng đờ. Ngay lập tức, nhìn về phía truyền đến hàn khí kia, một đôi mắt đẹp khiến người ta cảm thấy lạnh lẽo. Lúc này, hắn cũng không dám nghĩ gì nữa, lập tức phóng nhanh về hướng Vương Trình Tích, nương theo đó, 6 hồn hoàn cũng phóng thích ra. Khán giả phía dưới nhất thời bàn luận sôi nổi, ai có thể nghĩ ra cái Đường Môn không có danh tiếng gì này lại có cường giả lục hoàn hồn đế. Vòng đấu trước, ngũ hoàn Hoắc Vũ Hạo ngồi ở trên xe lăn hoàn thành 1 tháng 7, vòng này ra sân trận đầu lại là người có tu vi lục hoàn. Ở trong mắt của đa số người, địa vị của Đường Môn rõ ràng đã khác đi. Trên sàn đấu, thích kiếm của Vương Thành Tích ngay lập tức cùng Huyền Minh Quý Giáp Thuẫn va chạm, một tiếng nổ đinh tai nhức óc vang lên, mỹ nữ bị Từ Tam Thạch không thương tiếc đánh lui về sau. Quay về lần tiếp xúc, cô gái kia rốt cuộc tung ra hậu chiêu của mình, chỉ thấy trong nháy mắt, mái tóc đen mà Vương Trình Tích xoay người hất ra, hóa thành một con hắc xà cực dài, phóng thẳng tới Từ Tam Thạch. Suy nghĩ ngay lúc này của Từ Tam Thạch về đối phương chính là song sinh võ hồn, đối với công kích phóng tới, hắn lập tức dùng tấm thuẫn chắn trước mặt để bảo vệ cơ thể. Tuy nhiên, chỉ trong chốc lát, khi hồn kỹ thứ 5 của Vương Trình Tích kích phát ra, tấm thuẫn của Từ Tam Thạch đã bị hóa đá. Mọi người quan sát cũng mau chóng nhận ra, đây chính là uy lực của Mị Độ Toa Chi Ngưng, một hồn kỹ cực mạnh mà độc đấu la độc cô bác đã dùng trong trận chiến năm xưa với Vũ Hồn Đế Quốc. Đáng tiếc, hôm nay nàng lại đụng phải Từ Tam Thạch. Vũ hồn của Từ Tam Thạch cũng không đơn giản chỉ là Huyền Minh Quý Giáp Thuẫn, mà là biến dị Huyền Vũ Thuẫn. Huyền Vũ chính là tổ hợp của rùa và rắn, vũ hồn thủy thuộc tính cao cấp nhất, Mị Độ Toa Chi Ngưng của nàng hoàn toàn bị hơi thở của Huyền Vũ Thuẫn khắc chế. Nhìn chăm chú Vương Trình Tích ở khoảng cách gần Từ Tam Thạch có chút lắc đầu, nói: "Một cô nương xinh đẹp biến mình thành như vậy làm gì, thật là đáng tiếc. Vốn tưởng rằng cô là song sinh vũ hồn, nhưng nhìn dáng dấp không giống vậy, rất thông minh, đáng tiếc đối thủ của cô là ta." Sau đó thì cũng không có sau đó nữa, Từ Tam Thạch đã giành chiến thắng một cái áp đảo. Tuyển thủ thứ 2 của Thiết Kiếm Môn cũng không phải là đối thủ của Từ Tam Thạch. Hơn nữa, đội trưởng Vương Trình Tích của bọn họ đã hôn mê nên trận đoàn chiến không thể tham gia. Đường Môn nghiễm nhiên có một slot tiến vào vòng trong. Tối đó, sau khi trở về khách sạn, Nana thông báo cho Hoắc Vũ Hạo biết một chuyện là nàng dựa theo chỉ định của hắn đi thăm dò mấy khu chợ đen để tìm mua kim loại hiếm nhưng không được, bởi vì nhân cơ hội tổ chức toàn bộ đại lục thanh niên cao cấp Hồn Sư Tinh Anh Đại Tái, 3 cái chợ đen lớn nhất của Minh Đô cũng tổ chức một kỳ đại tái ở dưới lòng đất dành cho hồn đạo sư, phần thưởng vô cùng hậu hĩnh. Sau khi truy xét kỹ lưỡng, Hoắc Vũ Hạo quyết định cùng Hòa Thái Đầu đăng ký báo danh. Đương nhiên là lấy một cái tên giả để tránh bị lộ thân phận. Hắn lấy tên là Đường Ngũ, còn Hòa Thái Đầu gọi là Đường Tứ. Ở trong thế giới dưới lòng đất của Minh Đô, chủ yếu có tam đại thế lực. Theo thứ tự lớn nhất là Tịch Thủy Minh, Bình Phàm Minh và Áo Đô Thương Hội. Tam đại thế lực dưới lòng đất đều có chân trong việc đầu cơ trục lợi kim loại hiếm. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Hoắc Vũ Hạo quyết định sẽ đầu quân cho Tịch Thủy Minh. Sau khi đến nơi thì hắn đàm phán trực tiếp với người của thế lực này, rằng mình chắc chắn sẽ giúp họ giành chiến thắng cuối cùng trong cuộc thi. Không chỉ vậy, vì vòng loại cuộc thi sắp kết thúc nên Vũ Hạo đã đưa ra 10 vạn kim hồn tệ để đổi lấy tư cách dự thi. Tuy nhiên, cuộc thi cũng không suôn sẻ lắm. Ngay khi có kết quả, vì thành tích vượt ngoài mong đợi nên đã có người nghi ngờ Hoắc Vũ Hạo gian lận trong cuộc thi. Không chỉ vậy, tên gia hỏa này còn ra lệnh cho đàn em của mình lập tức trừ khử hắn tại chỗ. Thế nhưng, có Tịch Thủy Minh chống lưng cho nên Hoắc Vũ Hạo không khách khí lập tức ra tay hạ sát toàn bộ đám người này. Sự việc mau chóng kinh động đến những người đứng sau của tam đại thế lực. Trong quá trình điều tra, Hoắc Vũ Hạo lại kinh ngạc phát hiện ra một bí mật động trời. Tịch Thủy Minh vậy mà có quan hệ mật thiết với Thánh Linh Giáo. Không chỉ vậy, những người này đều đến từ đế quốc Nhật Nguyệt. Liệu rằng Hoắc Vũ Hạo sẽ phải làm gì khi đối mặt với thế lực tà ác kia? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Đến đây thì cũng hết tập 76 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.